Ông già mỗi ngày chưa đến 5 giờ đã luyện giọng buổi sáng, làm ồn ào cả khu không ai ngủ được. Ai dám mắng ông ta liền ôm tim nằm xuống đòi người ta bồi thường. Cảnh sát cũng đành bó tay. Cho đến khi giá thuê nhà của khu giảm mạnh một nửa, một cảnh sát bị mất ngủ vừa chuyển đến. Ngày đầu tiên đã bị ông già tập thể dục đánh thức. Hàng xóm khuyên tôi nhịn đi đừng chọc vào ông ta. Mắt tôi thâm quầng, cười lạnh một tiếng. 5 giờ tập thể dục thì đã là gì? 1 giờ sáng gõ cửa có sợ không xem? Ai chơi lại ai? Làm việc ở xưởng lớn mười mấy năm, tôi mắc chứng mất ngủ nghiêm trọng. May mà cũng tiết kiệm được mớ tiền. Tôi từ trước về quê hốt cú chót, thuê một căn hộ ở khu giá giảm mạnh một nửa. Nhưng tôi đã mất ngủ từ lâu, trằn trọc mãi đến 5 giờ sáng. Cuối cùng cũng có chút buồn ngủ. Tuy nhiên trong lúc mơ màng, tiếng hay ha ha ở dưới lầu đánh thức tôi khỏi giấc ngủ chập chờn. Một ngọn lửa giận vô danh bùng lên trong lòng. Chỉ thấy ở quảng trường nhỏ dưới lầu, một ông già đang chạy bộ chậm, miệng phát ra khẩu hiệu hay ha ha. Tiếng vang vọng khắp cả khu. Tôi nhìn điện thoại. Mới 5 giờ sáng, lửa giận bốc lên, tôi hét, tổ cha nhà ông câm mồm lại. Diêm Vương không hốt ông đi à? Ông già đang tập thể dục dừng lại, ngẩng đầu chỉ tay gì đó, hình như đang đếm tầng. Đến xong ông ta chạy thẳng vào tòa nhà của tôi. Một lúc sau cửa nhà tôi bị đập rầm rầm. Cái thằng lầu 6. Tao thấy rồi, chính là mày. Mở cửa. Lần đầu tiên tôi thấy người làm môn còn dám tìm đến tận nhà. Mở cửa ra, một mùi hẹ thối nồng nặc phả ra từ miệng ông già. Mày vừa chửi tao à? Ông là ai? Tao tập thể dục dưới lầu, mày đừng chối. Tao đến tầng rồi, chính là mày. Tôi có chửi người ta thật. Nhưng sao ông biết tôi chửi ông? Thở hổn hển hai cái. Mày không chửi tao thì chửi ai? Thấy người nhặt tiền nhặt ví rồi. Lần đầu thấy có người nhặt mắng. Ông già nhà ông nghiện nhặt ve chai à? Ông già tức đến mặt mũi đen sạm, hộc hộc thở mấy hơi, chỉ vào mũi tôi. Dưới lầu chỉ có mình tao tập. Mày nói mày chửi ai? Tôi bị cận nặng. Ở lầu 6 sao thấy được là ông đang tập thể dục? Tao hô khẩu hiệu mày không nghe à? Tôi đập đùi giả vờ giật mình. Tôi đang nói thằng cha nào trời chưa sáng đã sổ dưới lầu. Hóa ra ông cũng biết là ồn ào đến tôi ngủ à? Ông già nghe xong giơ bàn tay lên định đánh tôi. Tôi đưa mặt tới gần. Đây, ông đánh vào đây này. Đừng đánh lệch nhé. Ông già nhíu mắt lại, cảm thấy có gì đó không đúng. Bàn tay vừa giơ lên liền khựng lại. Ông ta ngẩng đầu nhìn camera trước cửa đang chia thẳng vào mặt da của ông ta. Ông già lúc này mới hạ tay xuống. Đừng hòng lừa tao, tao không mắc bẫy đâu. Ông già này ông cũng nhanh nhạy phết. Đang định ăn vạ ông 1-2 nghìn tệ đây. Mày còn đòi ăn vạ lúc tao đi ăn vạ, mày còn đang chờ đái bậy đấy. Nói xong ông già ôm ngực rồi nhắm mắt. Tao lên cơn đau tim rồi, mày đừng hòng chạy. Tôi chỉ vào camera. Ông già, camera này có ghi âm đấy. Ông già giật mình lập tức đứng dậy, nhìn tôi chằm chằm. Được, thằng nhóc, mày thú vị đấy. Ông già này nhớ mặt mày rồi. Nói xong ông già vừa chửi rủa vừa đi xuống lầu. Ông già đi rồi, tôi cũng không ngủ được nữa. Tôi đang ăn sáng. Bác gái nhà đối diện sang gõ cửa. Cậu trai trẻ, sáng nay cậu chọc vào lão Lý rồi à? Lão Lý à? Ý bác là lão già sáng sớm tự dắt mình đi dạo là hết ầm ĩ đó à? Ông ta làm ồn, chào mắng mấy câu. Ôi chào, đừng có chọc vào lão quỷ đó. Người ở đây chịu thiệt vì ông ta không ít đâu. Sau đó bác gái kể về thành tích vinh quang của lão Lý. Lão Lý cũng thuê nhà ở đây. Ban đầu lão đi qua đi lại trong nhà đốt vàng mã. Hàng xóm xung quanh và chủ nhà đều sợ. Chủ nhà trả lại tiền bảo ông ta đi. Ông ta ăn vạ lăn lộn khóc lóc, nhất quyết không đi, nói là mình có bệnh tim, ra khỏi cửa là phát bệnh. Ai kéo ông ta ra ông ta bắt người đó trả viện phí. Sau đó ông ta lại tập thể dục làm ồn, đập phá đồ đạc trong sân. Trong đó có một nữ sinh lớp 12 thuê ở tầng hầm, bị ông ta dọa sợ đến mức nữ sinh đó bị suy sụp tinh thần, trầm cảm bỏ cả thi đại học. Chỉ vì một kẻ tai họa này, khiến cả khu ai nấy đều hoang mang lo sợ. Thậm chí giá nhà cũng giảm theo. Nhìn đi cậu trai trẻ, bác thấy cháu còn trẻ, tương lai còn rộng mở. Chuyển sang khu khác thuê nhà đi. Ông ta 5 giờ tập thể dục thì đã là gì? 1 giờ sáng gõ cửa có sợ không? Cháu có thể chơi với ông ta cả năm. 5 giờ sáng, tiếng hay ha ha đúng giờ vang lên từ dưới lầu. Tôi lập tức tỉnh táo hẳn, xuống lầu đi theo sau lưng ông già. Ông già vừa đi vừa vươn vai. Hay hà. Ông già giật mình run rẩy, quay đầu lại thấy tôi, hừ lạnh một tiếng, rồi tiếp tục vươn vai. Hay hà. Là ai đã đưa ông đến bên tôi? Mày đi theo tao làm gì? Chính là con rùa đen ngàn năm tuổi. Ông già ngẩn ra vài giây, phản ứng lại, hình như tôi đang chửi ông ta, giơ tay lên định đánh tôi. Tôi mừng rỡ, Long Vương vả mặt à? Ông già tức nghẹn họng. Ông già chỉ vào Lưu Đại Tráng. Tao tập thể dục thì ảnh hưởng gì đến mày? Tao tập thể dục ảnh hưởng gì đến mày? Mày tập thì tập đi, theo tao làm gì? Ông tập thì tập, chặn trước mặt tôi làm gì? Ông già tức đến tím mặt quay đầu đi tiếp tục tập. Chạy nhanh hơn, nhưng ông ta làm sao chạy nhanh bằng tôi? Chúng tôi duy trì khoảng cách chưa đến 1 mét.
Ông ta hét hả? Tôi hét còn to hơn. Trước đây, ông già mỗi sáng sẽ chạy vui vẻ một vòng quanh khu, mất hơn 1 tiếng đồng hồ, cho đến khi đánh thức tất cả mọi người trong khu. Ông ta mới yên tâm đi mua đồ ăn sáng. Hôm nay ông ta mới chạy được một vòng đã tức giận đùng đùng. Đi đến quán ăn sáng, tôi đi ngay sau lưng ông ta. Ông già sao hôm nay mới chạy một vòng thế? Có phải lớn tuổi yếu rồi không? Yếu rồi à? Ông già giơ một ngón trỏ chỉ vào tôi. Nửa ngày không chửi ra được câu nào. Mày cứ chờ đấy. Sau đó tôi đi theo ông ta đến tận dưới lầu, xem ông ta lên tầng mấy rồi mới rời đi. Tôi về nhà lại gặp bác gái ở hành lang. Hôm nay cậu đối đầu với lão Lý à? Bảo sao sáng nay mới 10 mấy phút đã im bặt. Cậu phải cẩn thận đấy. Người nhà ông ta không phải dạng dễ bắt nạt đâu. Đừng lo, người hiền sợ kẻ dữ sợ kẻ liều mạng. Ngày hôm sau, ông già vậy mà 4 rưỡi đã xuống lầu. Đây là muốn tăng cường độ với tôi à? Ông ta không biết giờ này tôi đang tỉnh táo nhất sao? Ông già thấy tôi lại bám theo liền quay đầu cười nhạt. Cậu trai trẻ, người già không thể so bì với thanh niên các cậu ngủ ít. Không sao, ông già dậy sớm ngủ sớm sức khỏe tốt. Ông già hừ hừ 2 tiếng rồi bắt đầu hay hà. Tôi đi theo sau ông già. Sao hôm nay hết có vẻ yếu sức thế? Có phải là tiểu dắt tiểu bút tiểu không hết? Ngất quảng, ngủ không đủ giấc không? Cơ thể ông già rõ ràng cứng đờ lại, nhưng vẫn hay ha ha, còn cố tình tăng âm lượng. Tôi tiếp tục lải nhải theo sau ông già. Tiếng hét vừa rồi của ông hơi ngắn. Theo phán đoán thận của ông có vấn đề rồi. Phải ăn nhiều cận nướng vào. Tiếng này hét tốt đấy, nhưng hình như trong phổi có tạp âm. Có phải em Eden bị vào nước không? Hét tiếp đi chứ. Ông không hét sao tôi chẩn đoán cho ông. Kết quả là lần này ông già chạy chưa được một vòng, đã đi đến quán ăn sáng, nhưng chủ quán ăn sáng chưa đến. Ông già đang định hét. Tôi nói, ông già ăn cái này không tốt. Quán nướng bên kia chưa đóng cửa. Tôi nướng cho ông 2 củ cật nhé. Bị tôi chọc tức ông già ôm tim nằm xuống. Mày đừng chạy, tin tao. Tôi thấy ông già nằm xuống, lập tức gọi 120 rồi cưới lên người ông ta cấp cứu. Tôi đấm thùng thục vào ngực ông ta. Ông già ông ngàn vạn lần, đừng có chuyện gì đấy, tôi còn chưa chơi đủ đâu. Ông già giãy giụa, bị tôi đấm cho ho sặc sụa, suýt thì trợn trắng mắt. Cho đến khi xe cứu thương đến mới chịu buông. Vừa lên xe cứu thương, ông già liền báo cảnh sát. Thằng nhóc này hại tao phát bệnh tim, tao muốn nó bồi thường. Cảnh sát cười khổ không thôi. Kết quả camera giám sát cho thấy tôi đứng cách ông ta hơn 1 mét, không hề có tiếp xúc. Thậm chí khi ông ta ngã xuống tôi còn tích cực cấp cứu. Cảnh sát nói tôi là thấy việc nghĩa hăng hái làm. Ông già ăn vạ, chúng mày đều là một ruột. Ngày mai tao sẽ đến đồn cảnh sát náo. Ông già, nếu ông náo như vậy, em là phải vào trong đó ở mấy ngày đấy. Nhưng mà cơm tủ mấy ngày nay không ngon lắm, chỉ có rau dưa với màn thầu thôi. Nghe nói phải ăn tố cật. Ông già lập tức không náo nữa, chỉ hằn học nhìn tôi. Thấy ông già không vui, tôi vui vẻ về nhà ngủ bù. Sáng ngày thứ 3 ông già 4 giờ đã ra khỏi cửa. Tôi hưng phấn đi theo. Ông già ngáp một cái, thấy tôi liền đen mặt. Mày không ngủ à? Sao ông biết? Ông già tức đến ho sặc sụa. Hôm nay ông ta không tập thể dục nữa, mà cầm gậy đập loảng xoảng vào thiết bị tập thể dục ở quảng trường. Âm thanh chói tai vang vọng khắp khu. Thằng nhóc, ở cái khu này chưa ai dám đấu với tao đâu. Ông già ông cẩn thận đấy, roi quất chúng ông tôi không chịu trách nhiệm đâu. Hư. Nói xong tôi vùng roi đánh vút vút. Đầu roi mấy lần sượt qua mà ông già dọa ông ta lùi lại liên tục. Mày đánh chúng tao là phải đền tiền đấy. Nhưng tôi hoàn toàn không để ý đến ông ta. Ông ta hết cách, chửi rủa đổi chỗ khác để gõ. Tôi cũng đi theo ông ta, chỉ cách vài mét. Vừa đủ không đánh chúng, nhưng cũng đủ dọa người. Kiên trì được vài phút, ông già nhìn tôi hằn học rồi bỏ đi. Tôi cũng về nhà ngủ. Ngày hôm sau tôi mở cửa, một mùi hôi thối xộc tới. Trước cửa 2 túi rác vương vãi khắp sàn. Tôi xách rác xuống lầu đổ thẳng lên đầu ông già. Thằng khốn, mày điên à? Có phải tao vứt trước cửa nhà mày đâu. Tôi nói là ông vứt hồi nào? Vậy sao mày đổ lên đầu tao? Vậy sao ông không cho người khác ngủ? Tao phải báo cảnh sát bắt mày lại. Một lát sau, 2 đồng chí cảnh sát cố nhịn cười nhìn ông già bê bết rác. Thật sự xin lỗi, ông già. Vốn dĩ tôi nghĩ kỹ nữ xứng rượu ngon, rác rời xứng với lão già. Không ngờ ông lại không thích. Vậy tôi chúc ông trường mạnh bách tế, nhất định phải sống thêm 2 năm nữa nhé. Sau đó cảnh sát giáo huấn qua loa rồi rời đi. Tức đến mức ông già gào thét nửa ngày, cũng không ai thèm để ý. Tôi vui vẻ về nhà. Ngay hôm đó tôi được thêm vào một nhóm. Trong nhóm toàn là cư dân trong khu bị ông ta làm hại. Vậy mà có đến mấy trăm người. Tôi vừa vào nhóm bên trong đã sôi sục. Cậu trai trẻ cậu đã giúp mọi người chút được con giận lớn. Lão già đó quấy rối con gái tôi mấy lần rồi. Đánh ông ta cũng vô dụng, vẫn là cách của cậu hiệu quả. Tôi quay video lại hết rồi. Mỗi ngày tôi sẽ biên tập một bản đăng lên mạng, cho mọi người thấy anh hùng ngoài đời thực. Cậu trai trẻ cẩn thận nhé. Lão già này còn có thằng con trai làm ăn bên ngoài, còn côn đồ hơn cả bố nó.
Mọi người yên tâm, tôi không bồ không việc không nhà. Ai đến tôi cũng không sợ, đợi đến 1 giờ sáng. Tôi gõ cửa nhà ông già. Đập 10 mấy phút, bên trong cuối cùng cũng không nhịn được. Thằng khốn, thằng danh con, ông già. Trời không còn sớm nữa, dậy tập thể dục thôi. Mới có 1 giờ, mày có bệnh nặng à? Ây đúng rồi, ông già nhìn chuẩn thật. Có phải ông trước đây bán thuốc dạo không? Mày mà còn gõ nữa, tin không con trai tao đến cầm dao chém chết mày. Sao lại bạo lực thế? Ông già nói chứ cũng không còn sớm. Bây giờ ông không dậy nỗ lực, sau này làm sao mà có tương lai? Chờ ông già sắp phát điên, tôi giơ tay lên rồi chạy biến. Sau đó 2 giờ sáng lại quay lại gõ một trận, dạy dỗ ông già một chút. Kết quả là hôm nay, ông già không tập thể dục trong nhóm lại bùng nổ. Không ổn không ổn, lão già đó không tập thể dục. Không phải là chết rồi chứ? Không ai được báo cảnh sát nhé. Để ông ta thối rữa trong đó, tôi tỉnh ngủ rồi. Kết quả là lão già đó không tập. Cứ như vậy tôi kiên trì được 1 tuần, dùng sức một mình khiến khu dân cư trở lại bình thường. Buổi tối hôm đó tôi ra ngoài mua cơm, bị ông già chặn ở cửa. Đằng sau ông ta là một gã béo xăm trổ đầy tay, chính là thằng danh con này. Con trai xử nó cho bố. Tôi ấn vào camera hành trình trước ngực. Gã xăm trổ thấy tôi có camera, bàn tay đang giơ lên phải hạ xuống. Chính là mày chọc bố tao à? Tôi là bố cậu, tôi mới 30 mấy, không có đứa con lớn như cậu đâu. Đừng có mồm mép, lão tử không chơi trò này. Cậu 30 mấy thì chắc cũng có con rồi nhỉ? Học mẫu giáo hay tiểu học? Tin không tao tôi không có con. Không con thì có bồ chứ gì. Tin không tôi cũng không có bồ. Gã đàn ông và ông già sững sờ tại chỗ, quay đầu nhìn ông già do dự gật đầu. Thằng nhóc này sống một mình ở đây, cũng không thấy có bồ hay con cái. Ông già mắt tinh thật đấy. Được, coi như mày là thằng cô độc, vậy mày phải có việc làm chứ. Tin không tao, ông già. Ông thấy tôi đi làm bao giờ chưa? Cũng không thấy thằng nhóc này đi làm bao giờ. 30 mấy không bồ không con, thuê nhà không việc làm, mày còn bết bát hơn cả tao à? Bố tao thích tập thể dục, mày mà còn dám đi theo ông ấy, tao xử chết mày. Tôi sờ vào camera hành trình trên ngực gật gật đầu. Ông kê, đã quay lại hết rồi. Sau đó gã xăm trổ và ông già không chiếm được lợi lộc gì, chửi rủa rồi bỏ đi. Ngày hôm sau, gã xăm trổ với bộ dạng thiếu ngủ đi theo bố mình ra tập thể dục. Tôi tiếp tục đeo camera hành trình rồi ra cửa, cố gắng quay video góc nhìn thứ nhất. Ha hay. Gã xăm trổ bực bội đá vào người tôi một cái. Tôi lập tức thuận thế nằm xuống. Mấy tòa nhà dân cư xung quanh lập tức sáng đèn. Một nhóm người nhòe ra ban công hét lớn: đánh người rồi, mau báo cảnh sát, có án mạng rồi. Chúng tôi đều là nhân chứng. Không lâu sau cảnh sát đã đến. Hàng trăm cư dân vây kín chúng tôi. Thế nào, có cần gọi xe cứu thương không? Chóng mặt buồn nôn. Gọi xe cứu thương ngay, có thể bị chấn động não rồi. Tôi còn chưa kịp né, một đám người nhao nhao làm chứng, chứng minh gã xăm trổ đánh tôi sắp chết. Ông già ôm tim nằm trên đất, không một ai thèm để ý đến ông ta. Sau trận náo loạn này, ông già yên phận được nửa tháng. Lúc này tiền trợ cấp thôi việc của tôi về, trợ cấp hơn 500.000 tệ. Tôi lập tức liên hệ với ngân hàng tôi gửi tiền. Dựa trên tổng tài sản của tôi ở đó, tôi đã đạt cấp VIP cao nhất. Giám đốc chi nhánh nhỏ này bày tỏ sẽ đích thân đến đón tôi qua đó làm thủ tục. Sáng sớm hôm sau, xe của ngân hàng đã đợi dưới lâu, mà ông già ở cách đó không xa, nhìn chằm chằm về hướng tôi. Tôi không để ý, lên xe đi luôn. Làm thủ tục ở ngân hàng, rất nhanh, chưa đến nửa tiếng tôi đã làm xong. Giám đốc lại tiễn tôi ra cửa. Một tiếng gào khóc thảm thiết vang lên từ ngoài cửa ngân hàng. Lãnh đạo ức hiếp dân lành, đánh đập lăng mạ người cao tuổi, nửa đêm gõ cửa làm ồn không chịu xin lỗi, trêu ghẹo thiếu nữ vị thành niên, nhờ như ngoài vòng pháp luật trời đất không dung. Ông già không biết từ lúc nào đã chuẩn bị xong cả băng rôn treo trên chiếc xe ba gác điện của mình. Bản thân thì quỳ sụp trước cửa ngân hàng, vừa khóc lóc vừa gào tôi ra, lao lên túm lấy tay áo tôi: mọi người phân xử đi. Chính là cái tên này làm việc ở ngân hàng lớn, đánh đập lăng mạ tôi không cho tôi ngủ, còn trêu ghẹo xâm phạm cháu gái tôi. Đến nay vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, làm tôi tức đến nhồi máu cơ tim. Đây là giấy chứng nhận nhập viện của tôi. Một ngân hàng có loại người này làm việc, mọi người còn dám gửi tiền ở đây không? Dân đen chúng tôi không có chỗ nào để đòi lại công bằng à? Người xem vây quanh ngày càng đông. Giám đốc ngân hàng sốt ruột đi lên kéo ông già. Ông già, ông nhận nhầm người rồi. Vị này là khách hàng của chúng tôi, không làm việc ở đây. Các người là quan bao che cho nhau chỉ một câu: không phải người của đơn vị các người là không cần chịu trách nhiệm à? Tao thấy mày còn lái xe đi đón nó, chắc chắn là lãnh đạo của các người. Nhìn ông lão này thật đáng thương. Nếu là thật, xã hội này cũng quá đen tối rồi. Lãnh đạo ngân hàng là có thể coi trời bằng vung à? Vốn dĩ là đơn vị dịch vụ, đáng lẽ phải phục vụ người dân chứ. Tôi thấy cái ngân hàng này sắp to rồi. Chuyện này mà đưa lên mạng là bọn họ phải đóng cửa hết.
Giám đốc quay đầu nói nhỏ với nhân viên bên cạnh đi báo cảnh sát, rồi chuẩn bị kéo ông già vào văn phòng. Muốn chuyện lớn hóa nhỏ, dĩ hòa vi quý. Tao không chơi trò đó. Có chuyện gì thì nói rõ ràng trước mặt mọi người. Trả lại công bằng cho lão già này. Mọi người có thể quay video, nhưng tuyệt đối đừng đăng lên mạng. Truyền bá tin đồn là phải chịu trách nhiệm pháp lý đấy. Lát nữa cảnh sát đến. Mọi người nhớ làm chứng cho tôi. Mày tưởng mọi người đều mù à? Sắp chết đến nơi còn già mồm. Tao cho mày hai con đường, hoặc là từ chức bồi thường tiền, hoặc là tao cứ kiện lên cấp trên, kiện đến khi mày bị đuổi việc, sau đó vẫn phải bồi thường tiền cho tao. Đương nhiên còn con đường cuối cùng, mày dọn ra khỏi khu này, không bao giờ đến làm phiền tao nữa. Chuyện trước đây xóa bỏ hết. Từ ánh mắt của ông già, tôi có thể thấy ông ta rất muốn tôi chọn con đường cuối cùng. Điều này khiến tôi rất kỳ lạ, nhưng chưa kịp nghĩ thông suốt. Cảnh sát đã đến hiện trường. Ông già hôm nay lại náo loạn chuyện gì thế? Để tao xem hôm nay chúng mày còn bao che nó thế nào. Tao bắt được thằng nhóc này rồi. Nó làm việc ở đây. Lãnh đạo ở đây còn lái xe đón nó. Hôm nay không cho tao một lời giải thích. Tối nay tao ăn vạ ở đây luôn. Cảnh sát lấy điện thoại ra. Ông già tôi tra rồi. Đồng chí này hiện tại không có đơn vị công tác, thuộc diện thất nghiệp. Tao tận mắt thấy nó từ trên xe ngân hàng bước xuống đi vào trong. Chúng mày còn muốn bao che nó. Không có chỗ cho lão già này nói lý lẽ à? Tao muốn đi khiếu nại. Tao muốn lên truyền thông. Tao muốn phanh phui hết hành vi tồi tệ của chúng mày. Tránh ra. Tao muốn vào làm thủ tục. Hôm nay không đổi việc tên lãnh đạo ngân hàng này. Không ai hòng đi vào đây. Một bác gái giơ tay tát ông ta, hét to lên, cái xó xỉnh nào thổi mày đến đây vậy? Biến sang một bên, mặt ông già bị tát đỏ bừng, thấy bác cái hung dữ. Lập tức xìu xuống, tao làm thủ tục ở đây gần 10 năm rồi. Chưa bao giờ thấy người này làm việc ở đây. Đúng vậy, cái ngân hàng này từ trên xuống dưới tôi đều quen. Không thấy có người này. Nhìn đồng phục khác hẳn mà. Tránh đường mau. Lão tử còn phải làm thủ tục. Không thể nào, rõ ràng tao thấy mà. Không được, mày chắc chắn quen nó. Cho dù không phải người của đơn vị mày, mày cũng phải cho tao một lời giải thích. Nếu không tao sẽ khiến chỗ này của mày không mở cửa được. Ông già, ông làm vậy là hơi. Ông già, lần này ông gây chuyện không nhỏ đâu. Gây rối trật tự công cộng, truyền bá tin đồn gây hấn. Theo chúng tôi về đồn đi. Sau đó tôi cũng đi theo để lấy lời khai. Vì ông già tung tin đồn gây tổn thất lớn đến danh dự của tôi, nên tôi muốn ông ta bồi thường. Ông già vừa nghe, lập tức lăn ra đất ăn vạ. Tao không có tiền. Vậy ông cứ ở trong đó một thời gian đi. Khu dân cư của chúng tôi sẽ yên tĩnh hơn nhiều. Ước chừng giá nhà cũng sẽ tăng trở lại. Các cư dân chắc sẽ phải đốt pháo ăn mừng đấy. Ông già nghe vậy không chịu, lập tức gọi điện cho con trai. Cuối cùng phải móc ra hơn 20.000 tệ ra khỏi đường cảnh sát. Ông già lại gọi điện cho con trai. Tôi đi theo sau. Nghe lén. Con trai mày nói xem cách này có ổn không đấy? Mày cứ ôm thế. Bộ xương già này sắp bị hành cho dã rời rồi. Giá nhà khu này cũng có giảm bao nhiêu đâu. Thằng nhóc mới chuyển đến này là cục xương khó gặm. Không tống nó đi, mày muốn mua rẻ nhà ở đây cũng không có cửa đâu. Đừng nói nhảm nữa. Khoản vay tao liên hệ xong rồi. Chỉ cần giá nhà khu này giảm xuống còn 10.000 một mét vuông, chúng ta bắt đáy mua 10 căn. Sau đó mày dọn đi. 1 năm sau giá nhà sẽ hồi phục. Đến lúc đó bỏ tôi mấy triệu vài tỷ ngon ơ. Đợi đổi sang khu khác chúng ta lại là một cú nữa. Nửa đời sau của hai bố con mình còn phải lo gì nữa. Được, tao vác bộ xương già này ra. Tao không tin không trị được lưu cứng đầu trong khu này. Sau đó vừa về đến khu, ông già cầm loa lớn, đi khắp khu la hét. Mọi người ở khu Hàm Dương nghe đây. Thằng nhóc ở 301, đồn Nguyên 2, tầng 7, gây sự với tao. Chúng mày hóng chuyện xem kịch vui đúng không? Họa nó gây ra chúng mày gánh thay đi. Bắt đầu từ hôm nay, mỗi tối tao sẽ chọn ngẫu nhiên một nhà, cách 1 tiếng gõ cửa một lần. Gõ cho đến khi chúng mày tỉnh ngủ thì thôi. Đừng trách tao, muốn trách thì trách thằng nhóc ở tầng 7 ấy. Ông già này ban ngày dù sao cũng không đi làm, có thể ngủ bù. Buổi tối sẽ chơi tới bến với chúng mày. Lần này trong nhóm lại bùng nổ. Toang rồi, cả đêm không ngủ, ngày mai không suy sụp mới lạ. Tiểu Lưu, hay là cậu xin lỗi ông già đó đi. Ông ta nhiều nhất cũng chỉ gây ồn lúc 5 giờ sáng. Chúng ta còn ngủ được mấy tiếng. Bảo tôi xin lỗi à? Đừng có mơ. Xin lỗi là chuyện không thể. Đời này tôi chưa từng xin lỗi ai. Ai trong các người muốn qua cầu rút ván, cứ đến đây tôi tiếp hết. Tiểu Lưu, cậu đừng hiểu lầm. Mọi người cũng bị lão già này hành hạ thê thảm rồi. Chúng ta nên chung một chiến tuyến, cùng nhau chống địch. Trong nhóm nhao nhao hùa theo. Mọi người cũng đừng lo. Hôm nay ông ta gõ cửa nhà ai, cứ nói một tiếng trong nhóm, lão tử này sẽ đến với ông ta. Tuy nhiên tối hôm đó ông già thật sự bắt đầu hành động. 12 giờ đêm trong nhóm có tin nhắn cứu mạng. Có người gõ cửa nhà tôi, hình như chính là lão già đó. Dọa chết tôi rồi. Tôi thấy tin nhắn liền đi đến tòa 9.
Vừa đến đã thấy ông già trong hành lang. Tôi vẫn mở hộp cá trích thối Sashitaman trong tay. Ông già ngửi thấy mùi lập tức nôn khan. Mày ăn cái gì đấy? Ấy. Ông già thơm lắm. Thử một miếng đi. Ông già lập tức nín thở. Suýt nữa thì tự làm mình ngất xỉu. Cuối cùng không chịu nổi lặng chọn bỏ đi. Tôi đi theo ông ta suốt đường. Ông già nôn khan suốt đường. Ông già về nhà. Tôi ngồi ngay trước cửa nhà ông ta. Cách một tiếng gõ cửa một lần. Hey, dù sao cũng không ngủ được. Ra ăn trước cá đi. Tin tôi đi, cái này chỉ ngửi thì thối chứ ăn thì thơm. Cảm giác cực kỳ tuyệt vời. Ngày hôm sau ông già lại đổi nhà khác để gõ cửa. Đáng tiếc trong nhóm toàn là cái mắt của tôi. Tôi lại cầm hộp cá trích thối, chơi trò mèo vườn chuột với ông ta một lần nữa. Ngày thứ 3, ông già thực sự không chịu nổi nữa. Ở nhà ngủ, không ra ngoài. Tôi vẫn gõ cửa nhà ông ta cả đêm. Mời ông ta ăn cá. Được, mày tối không ngủ đúng không? Ông già này cũng không ngủ nữa. Sau đó ông già nửa đêm đòi ra ngoài tập thể dục. Lần này ông ta đeo khẩu trang. Chỉ là khẩu trang quá dày, chưa hết được mấy phút đã thiếu oxy ngất xỉu. Tôi ngồi xổm bên cạnh nhìn. Mười mấy phút sau ông ta mới tỉnh lại. Mày chẳng phải ban ngày ngủ bù sao? Đừng đắc ý, ông già này cũng ngủ ngày. Tôi đến hai ta đấu. Xem bộ xương già này của tao cứng hay bộ xương hèn của mày cứng. Tuy nhiên kết quả là ông già vạn lần không ngờ tôi ban ngày cũng không ngủ được. Lúc ông già định ngủ bù ban ngày, tôi cách nửa tiếng gõ cửa một lần. Ông già dậy đi tè. Thằng nhóc tao phục mày rồi. Tạm thời đình chiến đi. Thế này mới thấy đã nhận thua à? Xem ra là phải trị đến cùng rồi. Tiết đó tôi nói cho cả nhóm biết kế hoạch của ông già và con trai về việc chuẩn bị bắt đáy mua nhà. Bảo sao lão già này lại cố chấp hành hạ chúng ta. Hóa ra là nhắm vào nhà của chúng ta, hại người lợi mình. Không sợ bị Diêm Vương kéo đi uống trà à? Thế này có tính là lừa đảo không? Báo cảnh sát được không? Mọi người đừng vội. Nghe tôi đề nghị một kế hoạch. Nếu thành công, có thể giải quyết tận gốc lão già này. Điều kiện tiên quyết là trong nhóm không được ai làm lộ tin. Thế là mọi người lần lượt bày tỏ nhất định sẽ chung chiến tuyến. Sau đó tôi đăng kế hoạch lên nhóm. Rất nhanh mọi người bắt đầu hành động. Một tuần tiếp theo, chỉ cần ông già làm phiền giấc ngủ của tôi, thì trên trang web nhà đất thử cấp dần dần xuất hiện vài căn nhà giá rẻ ở khu này. Trong nhóm chat chung của khu có cả ông già. Một nhóm người khác lần lượt chửi bới những người bán nhà giá rẻ. Các người điên à, nhà lão tử dốc hết gia tài mới mua được các người bán giá thấp. Chẳng khác nào 5 năm lão tử đi làm công biết điều thì gỡ súng mau. Coi chừng chúng ta tạt sơn. Ông quản được à? Tôi ở cái khu quái quỷ này đến ngủ cũng không yên. Thuốc ngủ uống hết cả hộp rồi. Không đi nữa thì chờ chết à? Hai người chửi nhau ẩm tỏi trong nhóm. Tiếp đó tôi gửi một tin nhắn vào nhóm chung. Do bản thân tôi mất ngủ kinh niên, sức khỏe không thể trụ nổi, không thể tiếp tục thay trời hành đạo ở khu này. Tháng sau hết hợp đồng thuê nhà, tôi sẽ dọn đi. Mọi người tự lo liệu đi. Đừng đi mà, anh Hùng tiếp tục đòi lại công bằng cho chúng tôi. Vừa mới ngủ ngon được chưa đến 1 tháng, tôi kiên quyết rời khỏi nhóm chung. Bên kia ông già đã cười tề tét. Lại có thêm 10 mấy căn nhà giá rẻ được giao bán. Những căn giao bán trước đó cũng tiếp tục giảm giá. Điện thoại tư vấn reo liên tục. Người đến tư vấn đương nhiên có cả con trai ông già. Ước chừng sợ bị nhận ra, hắn còn báo tên giả cho môi giới. Nhưng người môi giới đó chính là con trai của bác gái ở lầu trên nhà tôi. Nghe tin cả lớn cắn câu, mọi người lần lượt chốt giá với hắn. Nhưng có một điều kiện giá cả có thể ưu đãi. Nhưng phải thanh toán toàn bộ một lần và phải xem được ảnh chụp màn hình tài sản của bên mua thì mới dám ký hợp đồng. Lý do là sợ dân làng Đinh Từ Hộ gây rối. Giải quyết nhanh gọn. Quý tử nghe xong thấy cũng hợp lý. Dù sao thì bố hắn đúng là đang quậy tưng bừng, đến mất hết nhân tính ở khu này. Thế là lập tức đồng ý. Sau đó quý tử của ông già vay sạch tất cả các khoản vay ngân hàng có thể, và cả chúng tôi vay lại vay mượn khắp bạn bè. Tuy nhiên, khi hắn gửi số dư tài khoản ngân hàng của mình cho môi giới, tất cả các chủ nhà giao bán bắt đầu đồng loạt tăng giá. Quý tử của ông già sốt ruột tìm môi giới. Hết cách rồi, chủ nhà muốn tăng thì tôi cũng chịu. Quý tử cũng không dám trả khoản vay, đành trơ mắt nhìn lãi suất liên tục tăng, cứ thế giá tăng từng chút một kéo dài lê thê. Thấy các chủ nhà này vẫn chưa có ý định bán, quý tử lấy luôn cả tiền dưỡng da của bố hắn, tin lời mấy chuyên gia đầu tư giả mạo trong nhóm chat, đổ hết tiền vào thị trường chứng khoán, cố gắng gỡ gạc lại vốn. Không ngoài dự đoán, tất cả đều bị úp sọt. Tất cả các bên cho vay đều đến đòi nợ. Quý tử và bố hắn bị tạm giam hình sự trực tiếp lại vì tội lừa đảo, vay vốn số tiền lớn, vay tiền lừa đảo, bị phán 10 mấy năm ăn cơm nhà nước. Ông già nghe phán quyết, ngất xỉu tại chỗ. Lần này không cứu chữa tốt, liệt giường méo mồm lệch mắt, không thể tập thể dục buổi sáng nữa. Sau đó chủ nhà vui mừng, miễn cho tôi 1 năm tiền nhà và ở trong khu này. Khắp nơi đều là lòng tốt của mọi người dành cho tôi. Tôi vậy mà đã có thể ngủ bình thường. Tôi còn phải cảm ơn ông già lấy độc trị độc, đã chữa khỏi chứng mất ngủ nặng của tôi. 0 giờ 10 phút 1 giây.